Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Hello cả nhà. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cả nhà mình tiếp tục đi dạo và thăm lại đường Trương Định, quận 3. Đây cũng chính là đường Đoàn Thị Điểm trước năm 75 đó cả nhà. Phòng khám đa khoa quốc tế Dẹt Xin tại số 8, số 10 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Sunnet Sài Gòn Hotel tại số 14 Trương Định. SCIC Building là tòa nhà cho thuê văn phòng. Chỗ này có căn biệt thự mái ngói đỏ, đẹp quá cả nhà. Đây là ngã tư Trương Định, Võ Văn Tần, Trần Quý Cáp cũ. Công ty cổ phần du lịch Hòa Bình, cổng chính ở bên đường Võ Văn Tần, số 60 Võ Văn Tần, quận 3. Khu căn hộ cao cấp Lehman Luxury tại số 20A Trương Định, quận 3. Chốt đèn tín hiệu giao thông này là ngã tư Trương Định, Nguyễn Đình Chiểu, là đường Phan Đình Phùng cũ. Phòng giao dịch ngân hàng Eximbank tại số 24B Trương Định, quận 3. Đây là ngã tư Trương Định, Ngô Thời Nhiệm. Tòa nhà màu đỏ này là khuôn viên trường Đại học Sài Gòn. Lối vào nằm ở số 20 Ngô Thời Nhiệm, quận 3. Villa Khánh Gia tại số 32A Trương Định, quận 3. Tòa nhà có treo băng rôn đỏ này là trụ sở Đảng ủy khối dân chính.
Đây là ngã tư Trương Định, Điện Biên Phủ, là đường Phan Thanh Giảng cũ. Căn biệt thự mới này là của công ty Hoa Lâm, nằm tại ngã tư Trương Định, Tú Xương. Địa chỉ 44 Trương Định, quận 3. Văn phòng đại diện phía Nam của Tập đoàn Dầu khí tại số 46 Trương Định, quận 3. Chỗ này là trường trung học cơ sở Trung học phổ thông Úc Châu, địa chỉ 50 Trương Định, quận 3. Thiên Khôi Coffee với không gian rộng đẹp và thoáng mát, địa chỉ 52 Trương Định, quận 3. Nơi đây mấy năm trước từng là nhà hàng, phòng trà ca nhạc Ân Nam của ca sĩ Lan Ngọc. Đây là ngã tư Trương Định, Võ Thị Sáu, là đường Hiền Dương năm xưa. Chỗ này là khuôn viên Sở Xây dựng thành phố, số 60 Trương Định, quận 3, là Tổng cục Gia cư hồi xưa. Công ty cổ phần xuất nhập khẩu lâm sản Sài Gòn, Vinafor Sài Gòn, tại số 64 Trương Định, quận 3. Ngã tư này là Trương Định Lý Chính Thắng, là đường Yên Đỗ cũ. Trường Mầm non Quốc tế, thành phố tuổi thơ, tại số 80 Trương Định, phường 9, quận 3. Nhà hàng Hai Lúa nằm ngay góc ngã tư Trương Định, Kỳ Đồng. Giờ mời cả nhà chuyển sang xem tiếp bên trái đường nha cả nhà. Quán bún chả Hà Nội chỗ này khá ngon, địa chỉ 29 Trương Định, quận 3.
Công ty dịch vụ kiểm toán BHP tại 41 Trương Định, quận 3. Viện thẩm mỹ Lavender Ba Trang, 61 Trương Định, quận 3. Cà phê Early Morning tại 67A Trương Định, quận 3. Chỗ này là ngã ba Trương Định, Nguyễn Thị Diệu. Quán Lẩu Dê Trương Định nằm ngay góc ngã ba Trương Định, Hồ Xuân Hương. Đây là chung cư 107 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Đây là khuôn viên trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, là trường nữ Gia Long xưa. Quán cà phê Phê La với đặc sản trà ô long Đà Lạt, địa chỉ 115 Trương Định. Biệt thự 117-119 Trương Định là công ty Lan Anh của con gái cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt. Trường mầm non Hoa Mai, địa chỉ 121 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Mầm non Tuổi Thơ 7 tại 125 Trương Định, quận 3.
Bức tường dài này là khuôn viên văn phòng Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, địa chỉ 127 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Nơi này chính là bộ cựu chiến binh hồi trước. Tòa nhà văn phòng 149B Trương Định. Sát kế bên là công ty BT International, chuyên phân phối thiết bị bếp. Địa chỉ 149C Trương Định, phường 9, quận 3. Đến đây là đã đến ngã tư Trương Định, Kỳ Đồng. Bên kia ngã tư là đường Trương Định nối dài. Mình đã làm xong trong video hẻm 16 Kỳ Đồng vào tuần trước đó cả nhà. Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.